Mời tất cả chúng ta hãy hướng mắt về sân khấu, dành một tràng pháo tay nữa đón chào cặp vợ chồng tiếp theo. Xin mời hai bạn giới thiệu về mình. Tụi em là Hoàng Huấn, năm nay em 29 tuổi, hiện đang làm việc tại một công ty truyền thông. Còn em? Dạ, em tên Quỳnh Như, 29 tuổi, hiện tại em là nhân viên văn phòng. Anh đoán không lầm thì là hai bạn có phải quen nhau từ thời đi học không? Là một cặp thanh mai trúc mã. Dạ đúng. Dạ chính xác. Hồi đó lúc mà tụi em còn là sinh viên thì có ở chung cái khu ký túc xá, thì hay có cái màn là phòng nam sẽ tổ chức đi giao lưu với các bạn của phòng nữ. Chơi cái trò chơi gọi là tìm hiểu ý nhau. Thì lúc đó chia cặp ra thì em không có được ngồi chung với cái cặp của cô này, nhưng mà thấy cô này xinh lắm, muốn qua ngồi, nhưng mà giống như mấy bạn nam giành nhau vậy, cô nào xinh thì qua. Tụi nó không có cho mình qua, nên mình ngồi với cái cô kia, nhưng mà cứ để ý cô này là quen nhau từ cái đêm đó. Em có ấn tượng giống như chồng em ấn tượng em không? Dạ không, em thì thấy anh này khù khù sao á, có lanh lẹ như cái suy nghĩ của em. Cái người mà em thích là thích bảnh bảnh một chút. Rồi đến khi nào thì mới suy nghĩ về nhau? Hai đứa em là gặp nhau tại cái trung tâm học tiếng Anh buổi tối. Dạ. Đi đăng ký lớp học tiếng Anh thì tình cờ gặp cô này cũng đăng ký chung. Nên cứ vậy gặp nhau hoài, tới ngày viết cho em cái lá thư dài thiệt là dài, chép nguyên bài thơ đôi dép vô nữa. Em còn nhớ cái bài đó không? Dạ giờ em nhớ có mấy câu. Đâu mà nhớ câu nào đọc câu đó đi. Đại khái là nói là một chiếc này không thể thiếu một chiếc kia. Trên đường đời lúc nào cũng song song một đôi, mà không thể nào thiếu chiếc khác được. Nói chung là đôi dép đôi giày giống nhau. Okay. Không thể nào đi một chiếc được. Dạ. Rồi lúc mà em nhận bài thơ đó rồi thì chắc chắn là trong lòng cũng có một chút xíu xao. Dạ đúng. Đọc thì em cũng thấy cái sự chân tình ở trong đó. Nhưng mà thiệt là lúc đó tình cảm mình nó không có, suy nghĩ tới lui vậy đó. Rồi dạ rồi viết lại một lá thư dài không kém. Bài thơ đôi gì nữa? Dạ không có đôi gì hết, mà là đôi đường, mạnh ai nấy đi. Bài thơ đôi đường. Rồi nói nghe nè, anh thấy có vẻ như là cái chuyện mà em tỏ tình với cô này cũng hơi nhiêu khê và gập ghềnh đúng không? Dạ đúng. Trong bao lâu? Khoảng 3 năm. Em lãng mạn á, cũng đầu tư chịu khó, nghĩ ra trò này trò kia, nhưng mà cô này tạt nước sôi vô mặt không à, chứ không phải nước lạnh đâu nha. Có đốt một rừng nến hình trái tim rồi ngồi ở giữa rồi xứng đứng thô thôi. Dạ không. Chưa đến độ đó. Nhưng mà hồi đó thì trong ký túc xá của tụi em là có tổ chức cái cuộc thi tiếng hát của sinh viên, thì đó em có đăng ký tham gia, rồi mời cô này đi coi. Tại vì lúc đó em đã lọt vô chung kết rồi. Mọi người tin chú rể hát hay không? Có tin không? Bây giờ có muốn nghe chú rể hát không? Hát một vài câu được không? Dạ nếu anh chị quý vị đồng ý cho em tràng pháo tay được không ạ? Yeah. Đời vừa sinh cho những ân cần, cho môi ngoan nồng ấm. Em xuân sao cho sắc xuân, dấy lên đôi vần thơ. Ngực trầm sinh cho tiếng nói yêu, vang vọng vào đời chói chan. Cho ánh nắng vuốt ve bờ vai, cho vừa đôi chân êm ái. Bấm không? Bấm Khen. Rồi lúc đó thì em như thế nào? Dạ thấy hát cũng hay, nhưng mà tới đó cũng chưa có tình cảm nữa. Kể giùm anh cái giai đoạn mà em knock out cái là dính luôn á. Knock out là sau cái cú đó là em nhớ là mùng 7 Tết, thì nó nhằm đúng cái ngày 14 tháng 2. Thì em chạy từ ở trên Tây Ninh, em chạy bằng xe máy xuống Đồng Nai. Em đi 2 giờ khuya thì chạy sao mà em chạy không nhớ được, em chạy xuống gần tới Vũng Tàu mới quanh lại. Quay lại thì đến nhà cổ là khoảng 5 giờ rưỡi sáng. Em để cái một bông hồng với một cái áo len, em điện cho cổ, em thấy cổ ra nhận quà rồi em chạy về. Rồi xong trên đường về thì cổ có điện sao không vô nhà chơi. Mà lúc trước là đuổi dữ lắm, nhưng mà sau cái món quà đó là hỏi sao không vô nhà chơi. Là em biết lúc đó là yêu rồi. Thấm rồi đó, rồi đó. Cảm xúc của em lúc mà em nhận được cái áo len và cái bông hồng. Lúc đó em cảm giác lãng mạn như trong phim Hàn Quốc vậy á. Nên là thấy cũng cảm động, thấy quá chân thành luôn. Tại vì sáng dậy thì nghe hàng xóm nói thấy có một thằng nó cứ đứng lấp ló, mà mọi người trong xóm lại tưởng đâu là ăn trộm chó. Trời ơi, thiệt người ta lãng mạn từ đó. Nghe mà thấy tội ơi là tội, lúc đó thấy tội nghiệp. Rồi bao lâu thì hai bạn cưới nhau? Cũng khoảng 5 năm. Rồi sau khi lấy nhau về thì có gì trở ngại không? Chúng ta bắt đầu từ cái ngày đầu tiên đi. Rồi nói đại luôn cái đêm tân hôn đi. Mỗi lần hỏi về cái đó là cái bị cà lâm mà. Cái đêm tân hôn vui không? Dạ vui nhưng mà vui ra nước mắt á. Ủa là sao? Làm sao trời? Cũng vất vả lắm anh ơi cái đó. Nhưng mà sau này tụi em rút kinh nghiệm là phải tìm hiểu
kiến thức trước thì mới... Đúng. Bây giờ là hai bạn là đã hòa hợp hoàn Đã toàn. hòa hợp đúng chưa? không? Dạ tới giờ chưa Em- thấy. em không, anh hỏi ông chú rể. Dạ không, cổ chỉ có một cái là phụ nữ truyền thống mà. Ừ. Chỉ có em là chủ động thôi, lúc nào trong cái đó em cũng chủ động. Có thường xuyên bị treo giò không? Treo giò thì có rất là nhiều, nhưng mà vì cái lý do khác. Lý do khác, lý do gì trời? Lý do nó cũng đơn giản lắm chị. Xã ham vui lắm, mỗi lần gặp bạn bè là chơi tới bến luôn à, chứ không có dừng. Có nhiều cái sự kiện xảy ra mà làm mình rất là giận. Cụ thể là có một lần khuya là khuya, lúc đó gọi điện gọi riết em giận mà em đâu có nghe đâu, đi mà bỏ hai mẹ con mà con em còn nhỏ nữa. Cái giận vậy đó, cái tới ngủ tới 5 giờ sáng thì em thấy lủi thủi đi vô, em tưởng đâu là từ ở trên nhà bạn xỉn quá thì ngủ đã thì dậy về. Cái tới tối đi qua bên nhà hàng xóm chơi, cái gặp bác hàng xóm nói tối hôm qua chồng mày ngủ dưới lầu 3. Lúc đó em điện hoài mà cổ không chịu ra mở cửa. Em đập cửa, em rung cửa, em đạp cửa đủ trò hết, nhưng mà không ra mở ra. Em mệt quá, em nằm đó em ngủ luôn. Dạ. Bao lâu? Treo một lần treo vậy là bao lâu? Chắc cũng hơn nửa tháng thấy vậy đó chị. Trời, cái tuổi này mà em bắt chồng em treo giò nửa tháng. Vậy mới Trời ơi, mấy ngày không là phát khùng rồi á. Cô này có cái là giận dai. Hỏi Dạ. thiệt luôn nha, khai thiệt nha. Rồi vợ em tuyết còi vậy là em có đi đâu bậy bạ không? Dạ không, em được cái là chung thủy. Cái tự ái của em cũng cao lắm, nên thường hay xảy ra ví dụ mà cổ không cần, cổ không cho thì em cũng không cần, em cũng cần lẫy luôn. luôn. Cũng nghĩ luôn. Dạ. Nhưng mà giờ chị hỏi thiệt luôn, ví dụ vợ em treo, em nhắm em chịu nổi không? Cho nên đó thì chưa. Chịu nổi không cái sức Chắc của không em? quá. Cái đó hơi lâu quá. Không chắc thì em quá làm chị cái ạ. gì? Dạ em năn nỉ. Biết sao chị hỏi vậy không? Thực ra á, chồng em đang ở mức độ là ngoan, chỉ có bê bối một số chuyện như vậy thôi. Đúng không? Cái hình thức phạt treo giò đó là một hình thức, nó có thể là con dao hai lưỡi. Thì chị nói ví dụ thôi nha, 2 tuần chồng em chịu được, 2 tháng em vẫn không đồng ý, không chịu được. Em hiểu ý chị không? Dạ, dạ. Cho nên chị nghĩ rằng cái cách đó không khả thi, dùng một hình thức khác. Như nào em tự em suy nghĩ nha. Rồi bây giờ nè, ngoài cái giận đó ra, vợ em có những điều gì mà khiến em vỡ mộng? Hồi lúc mà quen thì xinh, dễ thương, nhưng mà từ lúc cưới về thì hơi xuề xòa, nói chung là xấu xí một chút. Tại vì cổ không có chăm chút sao cũng được. Chưa có quan trọng bằng cái việc là cổ nói nhiều, nói dai mà đay nghiến, chì chiết em. Là thí dụ cái chuyện đó 3 năm mà chạy dọc đường chở ngồi sau lưng mà sực nhớ lại cũng nói lại được nữa. Như dài dữ vậy hả? Rồi chì chiết dữ lắm. Cái chuyện em té xe như vậy, cái quần rách nát hết, bộ đồ em rách nát hết, giặt sạch sẽ treo lên cửa, móc lên móc để mỗi lần em đòi đi là chỉ lên cái quần để nhìn đi rồi mới được đi. Thôi rồi, dữ dằn. Ủa bây giờ còn treo không? Còn anh, Thế còn em? Đàn ông mà sợ chuột. Chị đồng cảm với em. Cái con chuột không biết tại sao mà sợ dữ vậy Hay không là biết nữa. trong mắt em là sợ chuột như vậy là không mạnh mẽ hay sao? Đúng rồi, em nghĩ đàn ông là phải mạnh mẽ lên, mấy cái đó là phụ nữ thôi, con nít người ta sợ thôi. Em là em cũng sợ rồi. Bữa đó em quét nhà thì đồ kiểu như để lâu quá thì nó làm ổ, em la lên bỏ em chạy ra nhà người hàng xóm rồi. Kêu anh này qua, ổng mặt mày xanh lè còn ghê hơn em nữa, nhưng mà cũng ráng gồng lên mà em thì bên này cũng cứ cười hí hửng em vợ với vợ thôi mà hai người đều sợ hết. Chạy Thấy hết chuột rồi. là bỏ qua nhà người ta, ngồi lên gác nhà người ta rồi. Giờ chỉ còn mình em thôi, giờ không dọn thì chuột phải để đó. Phải ráng thôi đúng Dạ, không? nhưng mà thì em cũng Ráng rồi luôn không? Còn gì nữa không? Cái thứ hai là vụng lắm, không có biết điện đóm rồi ống nước rồi bóng đèn hư rồi không biết làm. Giờ Vợ cũng làm. dễ mà, Vợ bắt làm điện thoại hả? lên cái. Dạ nhờ người khác làm giùm. giờ ba vợ. Còn gì nữa? Cái nữa tệ nhất là dơ lắm lười tắm. Bữa nào em cứ nhắc á thì đi, còn không cái ví dụ đi đâu về trễ em mà ngủ rồi thì lủi đi ngủ luôn. Tại em có hai điều giống chị nha. Chị sợ chuột là một, sợ nước là hai. Nước mà chị tắm mà nó lố 10 phút là chị bệnh đó. Kỳ vậy? Cứ kêu em là về tới thì tắm đi cho khỏe, mà em nói không, giờ tắm là anh bệnh. Tắm là bệnh. Không, chị nói thiệt. Thôi bây giờ em muốn vợ em thay đổi điều gì? Bớt chì chiết lại, nói cái gì thì nhỏ nhỏ thôi. Em thì hảo ngọt cỡ nào thì em cũng chịu thay đổi. Còn lớn tiếng với em là em cứng đầu á. Còn gì nữa không? Chăm chút với bản thân nhiều hơn, không có dành thời gian để chăm sóc bản thân. Tối ngày cứ trong bếp trong nhà thôi, không có tuốt lại quần đó. áo, không có đi giải stress, đi spa đồ, không có. Có gì đâu, Chưa bao em giờ. chủ động đi. Em Chủ động thì cho bà. cổ tiếc tiền. Mà bây giờ nhà một mình tay cổ làm hết mọi thứ, thời gian đâu mà chăm sóc bản thân. Nỡ bắt chuột mà ông còn Nói- muốn bắt nữa mà. Nói chung á là đi ra đường á mà dành được một chút để mà trang điểm nữa là hay lắm rồi, đúng không? Còn em muốn chồng em thay đổi. Mong ông xã em á là mỗi lần mà gặp bạn bè á thì biết điểm dừng. Mỗi lần đi nhậu là nhậu tới bến chừng nào Bất mà cần không thấy thân thể. đường nữa thôi. Dạ, để chị thay đổi cái đó, với lại biết chia sẻ với vợ công chuyện nhà, chăm sóc con cái. Tụi em bây giờ là ở với nhau được mấy năm rồi? Dạ 3 năm.
3 năm rồi. Dạ. Mà yêu nhau bao nhiêu lâu? 5 năm. 5 năm. Mà biết nhau là Năm, còn sáu trước năm. đó nữa đúng Dạ, không? đúng rồi. 7-8 Dạ. Biết nhau. Nghĩa là 11 năm Theo đuổi yêu nhau là cưới nhau. cho đến cưới và ở với nhau Chị là thấy vậy 11 nè, năm. hai bạn mà cùng tuổi nhau luôn luôn á, con trai á lúc nào cũng vậy, nó vẫn còn non nớt hơn cái người phụ nữ. Cái đó là nguyên tắc rồi, từ xưa giờ rồi. Đó, cho nên rằng á là khi mà hai bạn lấy nhau á, cái cặp này ngược lại với cặp trước, bạn này vẫn còn trẻ con lắm. Dạ. Cho nên có những cái mà đôi lúc mình phải có một cái sự chấp nhận tạm thời. Tại vì với đàn ông á, ở cái tuổi băm đổ lên á, thì họ mới có một cái chín chắn. Còn thực ra những cái mong mỏi của em về phía chồng em là hoàn toàn chính xác. Vợ em mong mỏi em là hoàn toàn chính xác. Đó là biết điểm dừng. Dạ. Phải biết điểm dừng, biết là ham vui đó. Dạ. Nhưng mà phải tập đi em, tập đi nghĩ tới đứa con của mình. Còn bên cạnh đó, những cái điều mà em mong muốn ở vợ em á, là em không cần mong em tự làm là vợ em sẽ làm được. Em phải dành thời gian để cho vợ em có thời gian để trau chuốt bản thân mình chứ. Vợ em cho tới thời điểm này chị nói quá đẹp, giống bảo anh ca sĩ á. Ca sĩ Bảo Anh. Đó, giờ em biết sống sao. Em cứ hát bài đó gì. Những lúc mà khỏe mạnh gì đó là anh ở đâu, còn khi anh say anh mới về với em. Đúng không? Y như trong trường hợp này. Cho nên rằng á, bây giờ theo chị cái sự thay đổi ở đây á là dồn về người chồng nhiều hơn. Em phải tự thay đổi bản thân em nhiều. Chứ không là chị nói thì với em là vợ em hơi bị đẹp đó nha. Cảm ơn chị. Đó, bây giờ anh muốn tôi sống sao thì anh phải làm vậy đi nhé. Rồi, xin cảm ơn hai bạn. Rồi, cảm ơn chị. Và bây giờ là phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có 4 phần quà như sau. Trước tiên đó chính là một coupon mua hoa trị giá 3 triệu đồng đến từ Flower Box, là một trong những dự án của Thuận Lê Group. Và món quà thứ hai đó chính là một bộ mỹ phẩm Vĩnh Tân trị giá 2 triệu 280 ngàn đồng. Món quà thứ ba đó chính là 6 hộp viên uống sáng hồng nhất nhất trị giá 1 triệu 500 ngàn đồng. Món quà thứ ba đó chính là một cặp vé xem kịch tại sân khấu nghệ sĩ Hồng Vân và một miếng cước chùi nồi. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Cô dâu chú rể quay lưng lại. Vợ của bạn thích uống loại nước nào? Rồi, bắt đầu. Hai vợ chồng Tường và My hiểu nhau không? Quay qua. Tàn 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 tàn. Nước ngọt có ga, nước ngọt Coca. Đúng. Thuấn và Như. Mời hai vợ chồng. Cà phê sữa, nước mía. Rồi, quất luôn. Cặp vợ chồng Tường và My được ưu tiên chọn trước. Hai người thỏ thẻ bên tay nhau chọn màu gì chưa? Màu vàng đúng không? Còn bên bạn? Màu hồng. Màu hương. Chị màu đỏ màu đi. hương, màu vàng, tôi màu xanh. Thuấn và chị Hồng Vân sẽ là hai người mở lên trước. Bắt đầu. 3 Cước tôi rồi. Wow. Rồi mời hai cặp vợ chồng chúng ta đặt tay lên. Đếm nào. 3 2 1. Rồi, Như chúc mừng vậy các bạn. là xin chúc mừng cặp vợ chồng Tường và My đã may mắn nhận được một bộ mỹ phẩm Vĩnh Tân trị giá 2 triệu 280 ngàn đồng. Và cặp vợ chồng Thuấn và Như đã may mắn nhận được một coupon mua hoa trị giá 3 triệu đồng đến từ Flower Box. Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Vợ chồng son chúng tôi xin nói lời tạm biệt. Nhưng quý vị nhớ nha, đừng rời màn hình, bởi vì sau chương trình này chúng ta sẽ đến với chương trình 1001 chuyện. Còn nữa, vào mỗi tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22h30 chúng ta lại gặp nhau trong chương trình Vợ chồng son trên HTV7. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh cùng công ty MCV hợp tác sản xuất.